Chào các bạn, mình đang có mặt tại VidaShop ở địa chỉ 27 Tân Phước, phường 6, quận 10. Thì hôm nay mình sẽ tiến hành review cái micro Boss MT-990 để xem coi âm thanh của cái micro này như thế nào khi chúng ta sử dụng hát karaoke. Thì ở đây mình có một cặp micro Boss MT-990 cùng một cái receiver nằm ở đây. Thì như các bạn đã thấy thì cái MT-990 này có kiểu dáng cũng như là cái màu sắc với tông màu đen rất là sang trọng, cầm rất là đầm tay. Thì ở trên thân của cái micro Boss MT-990 này nó có trang bị một cái màn hình LED giúp chúng ta có thể quản lý được tần số sóng cũng như là cái thời lượng pin. Rồi thì cái đèn LED này nó hợp với cái đèn LED trên cái receiver, tông xịt tông rất là đẹp. Rồi thì bây giờ mình sẽ hát thử một bài karaoke bằng micro Boss MT-990 để xem coi cái âm thanh của cái micro này sẽ phát ra như thế nào, giúp chúng ta có thể lên được những đoạn cao trào dễ dàng hơn trong cái bài karaoke hay không. Thì mình sẽ hát thử ha, mình sẽ hát bài Cắn Rứt Cô Hoàng Phúc, mời các bạn cùng nghe. Đã nhiều lần muốn nói chia tay cùng em từ lâu, nhưng ngại vì chẳng biết nói sao để em chẳng buồn. Vì sai lầm em chẳng có, đau của tôi chẳng có. Tại sao tôi muốn chia tay? Chẳng phải vì tôi đã hết yêu từ lâu mà thôi. Suốt đời này tôi chẳng muốn em vì tôi dối lừa, thì thay vì tôi giấu kín, thôi thì tôi nói hết rằng tôi đã lớn yêu em, bước đi thì hơn. Ngoài lòng tôi cũng chẳng muốn em tôi, vì tôi phải khóc bao đêm. Buồn làm chi em ơi, tình yêu đã hết lâu nay. Thay vì ta cố gắng cũng chẳng được gì nữa đâu. Tại sao không giữ những âm tuần đẹp với nhau? Rồi mai đây em sẽ tìm được ai đó yêu em hơn tôi. Tìm cô chắc tin tìm cảm giác đôi ta khi xưa qua rồi. Tôi mong một ngày nào đó cho em được hạnh phúc hơn, vì tôi đã chẳng làm được cho em khi xưa lúc em bên tôi. Các bạn đã thấy thì mình hát rất là nhẹ nhàng ha, lên bài hát cao trào rất là nhẹ nhàng, âm thanh rất là trong và trung thực. Có điều thì nhạc nền của mình hơi nhỏ một tí, cho nên chưa được sung cho ác. Đã nhiều lần muốn nói chia tay cùng em từ lâu, nhưng ngại vì chẳng biết nói sao để em chẳng buồn. Vì sai lầm em chẳng có, đau buồn tôi chẳng có. Tại sao tôi muốn chia tay? Chắc là vì tôi đã hết yêu từ lâu mà thôi. Suốt đời này tôi chẳng muốn em vì tôi dối lừa, thì thay vì tôi giấu kín, thôi thì tôi nói hết rằng tôi đã hết yêu em, bước đi thì hơn. Và lòng tôi cũng chẳng muốn em tôi, vì tôi phải khó bao đêm. Buồn làm chi em ơi, tình yêu đã hết lâu nay. Thay vì ta cố gắng cũng chẳng được gì nữa đâu. Tại sao không giữ những ngăn tường đẹp với nhau? Rồi mai đây em ơi, tìm được ai đó yêu em hơn tôi. Tìm tôi chắc tìm tìm cảm giác đôi ta khi xưa qua rồi. Tôi mong một ngày nào đó cho em được hạnh phúc hơn, vì tôi đã chẳng làm được cho em khi xưa lúc em bên tôi.